Vô cực XUA thiện quát, ngươi làm gì vậy hả? Phải nhanh đuổi theo đi chứ. Anh đáp, để làm gì? Bây giờ bắt được xích nhãn kiếm quỷ thì có lợi ích gì chứ? Vô cực hét lên, thì sẽ tìm được ngạ quỷ kiếm, là ngạ quỷ kiếm đó, mục tiêu ở ngay trước mắt nhưng sao ngươi lại hành xử thờ ơ như vậy chứ? Anh quay lại nghi hoặc, vừa rồi ngài không nghe được lời xích nhãn kiếm quỷ nói sao, bọn ruồi nhặng đã tập trung về đây rồi đấy. Nam Sung này hiện đang tràn ngập những võ nhân đến săn lùng yêu kiếm, nếu ta làm lớn chuyện hơn nữa thì chẳng khác nào đang châm dầu vào lửa. Không chỉ xích nhãn kiếm quỷ, mà ta còn sẽ phải với các võ nhân không ngừng kéo đến. Vô cực hét lên, vậy thì ngươi còn lưỡng lự cái gì nữa, chỉ cần xóa sạch luôn những tên đó là được rồi. Anh cũng đầy khó chịu, ngài hãy ở yên một chút đi, ta cũng có kế hoạch rồi.